Kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Vợ lớn vợ nhỏ. Đây là một câu chuyện kể về một người phụ nữ rất chung thủy, nhân hậu và bao dung. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe. Cưới nhau được hơn 2 tháng thì ông đi tập kết, bỏ lại cho người vợ trẻ 20 tuổi và nhà cửa, ruộng vườn cùng cha mẹ già, nay điếu mai đau. Khi ông còn xa mịt mù bên chiến tuyến, thì ở quê nhà song thân ông cũng lần lượt qua đời. Mồ yên mã đẹp cho ba má chồng xong, cô vợ tiếp tục thủ tiết chờ chồng, lo canh tác ruộng vườn, giữ gìn đất cát, thờ cúng, chăm sóc mồ mả tổ tiên bên chồng. Bỏ hết những lời ngọt ngào yêu thương của những người đàn ông xa gần vây quanh ngỏ ý. Sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, bà càng thấp thỏm mong ngóng ông về. Bộ lư hương trên bàn thờ được bà lau chùi không biết bao nhiêu lần. Màu lòng đã lên nước sáng choang, cơ ngơi bên dưới, trong nhà, ngoài vườn luôn sạch sẽ ngăn nắp. Bà sợ ông về mà nhà cửa bộn bề thì bị trách là chưa làm tròn bổn phận vợ hiền. Nghe trong xã có ai đi tập kết trở về là bà tới hỏi thăm ngoài đó có gặp ông không, nhưng chỉ nhận lại cái lắc đầu từ họ. Nhưng họ nói không có giấy báo tử thì cứ yên tâm chờ ông về. Bà mừng lắm, tối nằm nhẩm tính năm nay bà đã 41 tuổi, còn ông 43. Không biết có còn đẻ con được hay không. Nếu ông trở về, bà sẽ sinh cho dòng họ nhà chồng 1-2 đứa con để nối dõi tông đường, để có người đốt nhang thờ tự trước bàn thờ. Bà cảm thấy nóng rang mặt mũi vì mắc cỡ với ý nghĩ đó, nhưng nỗi khát khao được làm mẹ, làm vợ vẫn âm ỉ hơn trong lòng suốt 20 năm qua, chẳng dám nói cùng ai. Nay đang bùng lên dữ dội trong lòng bà. Sáng bà dậy sớm đón xe lam xuống bệnh viện. Bác sĩ khám xong, nói bà vẫn có khả năng làm mẹ. Trên đường về, bà ghé chợ mua vài món đồ riêng của đàn bà mà lâu nay vì xa chồng, bà đã không còn nhớ tới. Về nhà bà tìm chỗ kín đáo để cất, sợ chị em bạn nhìn thấy thì chỉ có nước độn thổ. Tháng 10 âm lịch trời lập dông, gió bất thổi ù ù trên ngọn cây vú sữa sau vườn. Thì bỗng ông trở về, nhưng không phải một mình mà với bà vợ, người một tỉnh miền Trung với 2 đứa con, một trai một gái đã gần 20 tuổi. Chỉ vài ngày sau, khi sự đau đớn, hụt hẫng tận cùng vẫn còn nguyên, chưa kịp hoàn hồn để tính toán được gì cho mình, thì bà đã bị mẹ con vợ nhỏ thẳng tay đuổi ra khỏi nhà. Ông có can ngăn nhưng rất yếu ớt, vì hình như ông đã lép vế trong cái gia đình đó từ lâu rồi. Bà vốn ăn nói nhỏ nhẹ, kính trên nhường dưới, nên không phải là đối thủ của bà vợ sau, miệng ào ào, tuôn những ngôn từ đanh đá, có vần có điệu, cướp lời không cho ai nói, cùng sự phụ họa của 2 đứa con cũng chanh chua không thua gì mẹ. Nghĩ tại ông trời bắt mình bạc phận vô duyên, bà nước mắt ngắn dài lo thu dọn quần áo. Dù chưa biết là đi đâu, khi ba má ruột cũng đã mất, còn đứa em trai duy nhất thì ở bên vợ xa quê. Nhưng bà con lối xóm và dòng họ bên chồng thì không chịu thua. Họ đồng lòng lên tiếng phản đối. Cuối cùng bà cũng được chia 3 công ruộng gò giáp ranh nghĩa địa của xã. Còn lại một mẫu ruộng tốt và mảnh vườn gần nhà 2 công, có căn nhà thờ trong xóm phải giao lại cho ông và mẹ con vợ nhỏ. Làng xóm xúm nhau đào đất, đắp nền, dựng một cái căn nhà lá ngoài ruộng để bà ở. Rồi người này tới cho cái lu, người kia tới cho cái chén, đôi đũa. Mỗi tối vài chị em bạn tới ngủ qua đêm để bà làm quen từ từ với chuyện nhà ở sát bên nghĩa địa. Người vợ lớn thực tế không chồng, không con, từ đó làm lụm sinh sống trên đám ruộng của mình. Ông chồng không dám, dù chỉ một lần đến căn nhà lá của bà,
Còn bà thì bị mẹ con vợ nhỏ cấm bước vô căn nhà thờ cho bà gìn giữ chăm sóc hơn 20 năm. Nên bà dành dụm mua một cái tủ thờ để cúng kiến ba má chồng. Thời kinh tế thị trường, mẹ con vợ nhỏ bán sạch ruộng vườn tổ tiên của ông để lấy tiền về xây dựng kinh tế ngoài quê. Chỉ chừa mỗi căn nhà thờ cho ông ở, vì không hiểu sao lần này ông nhất định không theo vợ nhỏ về tỉnh ngoài Trung. Càng lớn tuổi, ông càng nhiều bệnh nên đi đứng vệ sinh rất khó khăn, nhưng chỉ sống một mình, không vợ không con, không cả tiền chi tiêu trong căn nhà thờ đã bắt đầu hoang tàn, đổ nát và nồng nặc mùi xú uế do ông thải ra lâu ngày không ai dọn rửa. Cám cảnh cô đơn của chồng xưa, bà lại sớm sớm chiều chiều chăm lo cho ông. Ngôi nhà thờ nhờ vậy mà lại được gọn gàng sạch sẽ, nhang khói ấm cúng, chứ không còn lạnh lẽo như trước. Nghĩa địa giải tỏa để xây chợ, xã lên phường, lên quận. Mấy đám gò ruộng có vị trí xấu của bà tự nhiên có hai mặt tiền, mà mặt tiền giáp với ngôi chợ mới dài hơn 100 mét nên có giá trị hàng ngàn lượng vàng. Biết tin này, mẹ con vợ nhỏ tức tốc nam tiến. Họ kéo nhiều người đồng hương tới chửi bới, la lối, hăm dọa, buộc bà phải trả ngay đất tổ tông cho con của bà. Chuyện chia đất lúc ấy, bà bị đuổi năm xưa được một người am hiểu giúp làm giấy tờ đúng quy định, nên bà đã được cấp sổ đỏ. Nhân chứng sống còn nhiều, ông giờ cũng cứng rắn bảo vệ lẽ phải chứ không còn yếu đuối mặc chất vợ nhỏ, muốn làm gì thì làm. Mẹ con vợ nhỏ bị lập biên bản gây rối trật tự công cộng. Đám người lạ mặt bị buộc phải lập tức giải tán, nếu không sẽ bị áp dụng biện pháp cưỡng chế. Lại thêm bà con mỗi người một câu chê bai. Đàn ông trai tráng trong phường biết chuyện kéo đến rầm rầm, tỏ thái độ sẵn sàng ra tay bảo vệ bà nếu bên kia dám làm liều, nên mẹ con vợ nhỏ cùng đám đồng hương đành phải vội vã rời khỏi hiện trường. Ngày ông về với tổ tiên, chỉ có bà và ít người bên họ chồng đứng cạnh quan tài. Bà vẫn để tang chồng dù chỉ được làm vợ một lần nữa với ông khi chưa đầy 6 tháng. Nhưng may mắn thay, bà đã có một giọt máu của ông đã chảy trong huyết quản. Bà có tìm được số điện thoại rồi nhờ người gọi báo, nhưng vợ nhỏ của ông, bà vợ nhỏ không còn sức để đi xa vì đã nhiều năm bệnh tật triền miên. Hai đứa con của vợ nhỏ đã đi khỏi xứ từ lâu, không biết làm ăn ra sao mà không thấy về, cũng rất ít khi gọi điện, dù chúng biết rõ mẹ đẻ đang sống quạnh quẻ một mình với tuổi già ốm yếu ở quê nhà. Ngẫm ra, bà là một người có tình người nhất trong thiên hạ. Trân trọng giới thiệu đến quý vị truyện ngắn Tha Thứ. Cuộc sống hơn nhau ở lòng vị tha, bao dung tha thứ cho người chính là cho mình. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe. Trẻ con ngủ mớ thường nói ra hết những gì chúng cất giấu trong lòng. Nửa đêm, cà rốt ôm cổ mẹ mà tưởng là bố thủ thỉ. Mẹ sửa bếp điện mãi mà không được, cứ bị giật hoài bố ạ. Tội nghiệp mẹ nhỉ. Còn bố vá quần cho Củ Hành bị kim đâm vào tay phải không? Cũng tội nghiệp bố luôn. À, ngày mai khi bố đến, bố mua cho con que kem nhé. Con thèm ăn kem lắm, nhưng mẹ chẳng mua gì cả. Cầu thang xoáy ốc nằm bên hông nhà. Nó chỉ mới được làm cách đây 6 tháng, lúc bố và mẹ ly dị nhau. Khi thấy bố đứng chỉ huy các ông thợ xây cầu thang, cà rốt và Củ Hành đều thắc mắc. Bố xây cầu thang ở ngoài làm gì nhỉ? Đã có một cái trong nhà rồi. Mẹ đưa mắt nhìn hai đứa cúi xuống lặng thinh. Cà rốt bảo Củ Hành, chắc là để phơi quần áo đấy mà. Củ Hành ngẫm nghĩ một lát rồi bảo, chắc vậy. Bên nhà Mimi cũng phơi quần áo ở cầu thang. Hai đứa trẻ thắc mắc về việc xây cầu thang mới. Không thắc mắc nữa, hai đứa ngồi xuống chơi trò xếp hình.
thỉnh thoảng lại cười lên khanh khách. Một tuần sau, khi cầu thang xây xong, đi học về, cà rốt và củ hành ngạc nhiên thấy trong nhà mọc thêm một cánh cửa. Cánh cửa này bịt kín lối đi lên lầu. Mẹ giải thích với cà rốt: kể từ hôm nay, con sẽ ở dưới này với mẹ. Bố cũng giải thích với củ hành: con lên lầu sống với bố. Thế là cà rốt và củ hành hiểu rằng ly dị nghĩa là không sống chung một nhà nữa, phải chia ra làm hai nơi, con cái cũng chia làm đôi, mỗi người một đứa. Cà rốt giãy lên khóc: bố mẹ ly dị thì ly dị, con với củ hành không ly dị đâu. Củ hành cũng khóc ti tỉ: con chỉ muốn ở chung với cà rốt, con không lên lầu. Bố một tay xách vali, một tay xốc củ hành: thôi, đừng có rối rít lên nữa, lên nhà ngay. Mẹ hai mắt ẩn ật nước, đứng sững nhìn cà rốt lôi chân bố. Cà rốt thét: để củ hành lại, con ghét bố, con ghét bố. Trên tay bố, củ hành giãy giụa: thả con xuống, thả con xuống, con không đi với bố đâu. Nhưng bố đã ra đến cửa rồi. Cà rốt khóc òa. Trong nhà, mẹ ngồi thụp xuống đất, úp mặt vào hai đầu gối. Sao lại bắt trẻ con phải chịu cảnh này, trời ơi. Buổi sáng, mẹ luôn chở cà rốt đến trường sớm. Mãi một lúc sau mới thấy củ hành lết thết chạy vào. Cà rốt hỏi: hôm nào cũng đi muộn thế? Củ hành chu chu cái miệng, hít mũi đánh sột: bố ngủ quên, em phải đánh thức đấy. Cà rốt hỏi lại: thế bố có pha sữa cho củ hành uống trước khi đi học không? Củ hành lắc đầu: em tự pha, mà dễ lắm. Đổ sữa vào cốc, thêm nước vào, khuấy lên. Nhưng mà nó nhạt phèo, chả ngọt như mẹ pha lúc trước. Cà rốt xịu mặt: chứ bố làm gì mà không pha cho củ hành? Củ hành nghiêng nghiêng đầu ra vẻ suy nghĩ: bố cứ nằm mãi trên giường, tay gác lên trán. Có khi bố bận đánh răng. Cà rốt bảo: bố thế là hư rồi. Hai chị em nắm tay nhau đi vào lớp học. Lớp chồi của củ hành ở ngay cạnh lớp lá của cà rốt. Thỉnh thoảng hai đứa lại vờ vĩnh chạy ra cửa để ngó nghiêng vào lớp đứa kia. Gặp nhau ở trường sướng thật. Cà rốt và củ hành chán nhất là khi phải về nhà. Lúc đó mỗi đứa lại phải ở một nơi. Giờ ra chơi, cà rốt và củ hành không thích nô đùa cùng các bạn. Hai đứa cùng ngồi trên ghế xích đu, vừa ăn bánh sữa vừa trò chuyện. Củ hành kể: hôm qua bố ngồi vá quần áo cho em, bị kim chọc vào tay, kêu ui da, buồn cười lắm. Cà rốt cũng khúc khích: còn mẹ sửa cái bếp điện mãi mà không xong, hễ cắm dây vào là nổ cầu chì, sau phải nhờ chú Ngân sửa mới xong đấy. Củ hành xịu mặt: thế sao mẹ không gọi bố mà lại nhờ chú Ngân? Cà rốt dí ngón tay xinh xinh vào trán củ hành: ngốc thế, ly dị rồi là không có nhờ vả chuyện gì cả. Củ hành nói: mẹ bảo thế à? Cà rốt gật đầu: ừ. Củ hành cáu: chán mẹ lắm, tự nhiên lại ly dị. Cà rốt gật đầu ra vẻ đồng tình, mặt buồn hiu. Một hôm khi mẹ đến đón cà rốt, chiều đã muộn lắm rồi, thế mà bố vẫn chưa đến đón củ hành. Cô giáo đưa mắt nhìn hai đứa trẻ vui vẻ chơi lò cò trên sân, rồi băn khoăn nói với mẹ: hôm nay ở nhà em có việc, không biết chừng nào anh mới đến đón cháu. Mẹ bảo: thôi để tôi đưa cháu về luôn. Củ hành tròn mắt: mẹ cho con về chung với em cà rốt hả? Mẹ gật đầu, hai đứa nhảy tưng tưng vì mừng. Trên xe, cà rốt và củ hành nói cười luôn miệng. Vào nhà, củ hành lăng xăng chạy tới chạy lui, tất cả đều quen thuộc, thích quá. Cà rốt đột nhiên người lớn hẳn. Con bé nhìn em một cách bao dung: chạy vừa thôi, đi tắm rồi còn ăn cơm chứ. Củ hành vẫn chạy tới chạy lui: em thích chạy. Hai tay cu cậu dang rộng như lái máy bay, quẹt cả vào người cà rốt. Ôi ôi thích quá, xe ra cho máy bay chạy nào.
Khi bố về, trời đã khuya lắm. Bố đứng lững khựng trước cửa, khẽ hắn giọng rồi lại đứng im. Mẹ đẩy cánh cửa mở hé cho rộng thêm bảo, anh vào đi. Bố rón rén bước vào, nhà im phăng phắc. Hai đứa trẻ đang ngủ ngon trong giường. Mẹ bảo, anh để Củ Hành ngủ ở đây một đêm cũng được, đừng đánh thức chúng nó nữa chừng. Bố nói, anh xin lỗi, có việc đột xuất nên không thể đến đón đúng giờ. Mẹ lạnh lùng, người anh cần xin lỗi là chúng nó chứ không phải là em. Bố đứng chôn chân trước giường ngủ của hai đứa trẻ. Dưới ánh đèn mờ nhạt, hai gương mặt bầu bĩnh kề sát nhau thật ngây thơ đáng yêu. Củ hay ngủ say miệng chóp chép, nhai trong giấc mơ. Bàn tay vẫn nắm chặt tay cà rốt. Con chị nằm gác chân lên người em, hai mắt nhắm tịt, nhưng miệng lại tủm tỉm cười. Hai vai bố như xệ hẳn xuống, bố nói mà không nhìn mẹ. Sao mình lại để mọi sự trở nên tồi tệ thế này hả em? Hai người ngồi đối diện trong một quán cà phê. Trước mặt anh, chiếc gạt tàn đã đầy ắp thuốc lá. Ly nước của chị cũng cạn đến đáy rồi. Cuộc trò chuyện lâu hơn họ nghĩ. Khi anh nói tên quán cà phê, chị đã rùng mình. Đó là nơi hai người từng hẹn hò nhau từ lúc mới yêu. Chiếc bàn trong góc cũng là bàn quen thuộc. Anh muốn nhắc nhở chị điều gì chứ, khi chính anh là kẻ có lỗi trăm bề. Chị không thể tha thứ, mặc dù anh đã quỳ xuống chân chị xin lỗi rất nhiều lần. Niềm tin và tình yêu chị dành cho anh quá lớn. Đến nỗi khi biết sự phản bội của anh, chị bất ngờ đến sửng sốt, tê dại cả người. Quyết định ly hôn của chị làm mọi người ái ngại. Mẹ chị khuyên, nó đã biết lỗi rồi thì tha thứ đi con ạ. Như mẹ từng tha thứ cho bố mày ấy. Có lẽ trong tình yêu khó có lời khuyên nào áp dụng thật chính xác cho từng trường hợp. Chị biết rõ mình không thể lướt qua mọi chuyện được như mẹ, xem như không có gì. Sống tiếp tục với anh chị không chịu nổi. Khi chị nói thẳng điều đó, anh lặng người, trông chị như một người khác hẳn, quyết liệt và lạnh lùng. Anh cố vớt vát bằng cách đem cà rốt và củ hành ra thuyết phục. Em ơi, em đừng để các con phải liên lụy. Em muốn trừng phạt anh thế nào cũng được, nhưng đừng ly dị được không? Chị tàn nhẫn nhìn anh. Không ly dị để sống giả dối như nhiều người khác sao? Em không muốn vậy. Khi các con lớn chúng sẽ hiểu. Nước mắt ứa ra, anh khóc không kềm chế trước mặt chị, nhưng chị vẫn dửng dưng. Lòng chị đã nguội lạnh kể từ khi biết anh phản bội. Kể từ giờ phút này, chị sẽ cư xử như một người không có trái tim. Ra tòa anh bảo, tôi có lỗi, tòa cứ xử theo ý vợ tôi sao cũng được. Chị lạnh lùng đề nghị, chia đôi mọi thứ. Anh ấy và con trai ở trên lầu, tôi và con gái ở nhà dưới. Xây lối đi riêng, không ai làm phiền ai. Thế là họ ly dị được hơn nửa năm. Cà rốt và củ hành dần dần cũng quen cuộc sống chia đôi của bố mẹ. Bố thì dễ rồi, nhà bố thường mở cửa rộng, cà rốt muốn lên lúc nào cũng được. Nhưng con bé không dám, mẹ khắt khe lắm. Một lần thấy cà rốt lên nhà với bố, mẹ giận dữ quát ầm lên. Cà rốt phải lủi thủi đi về trước ánh mắt buồn rầu của bố. Từ đó, nhà mẹ luôn đóng cửa, cà rốt và củ hành chỉ còn gặp nhau lúc đi nhà trẻ. Cũng may là mẹ không đổi trường, chứ nếu mẹ đổi, hai chị em sẽ lâm vào cảnh gần nhà xa ngõ cho xem. Thường lệ, bố đưa củ hành đi học muộn, nhưng luôn đón sớm nửa giờ. Bố xin cô giáo được gặp cà rốt. Ban đầu, cô giáo cũng lúng túng khó xử, vì như thế là sai quy định của trường. Nhưng ánh mắt van nài của bố, cô thấy tội nghiệp. Cô bảo, anh đừng gặp cháu lâu quá, 15 phút được rồi. Bố mừng rỡ vâng dạ rối rít. Thế là hai bố con được gặp nhau trò chuyện mỗi ngày. Bố hay hỏi cà rốt, thế mẹ có khỏe không? Tối mẹ có thức khuya không? Mẹ có hay khóc không? Rồi bố xoa nắng tay chân, ôm cà rốt vào lòng, hôn lên đôi má bầu bĩnh của con mà nước mắt ứa ra.
Bố dặn đừng cho mẹ biết là bố hay gặp con nhé. Bố không dặn, cà rốt cũng giấu kín, dại gì nói ra cho mẹ cấm nhỉ. Nó còn dặn ngược lại bố nhớ đón củ hành trước khi mẹ đón con nhé, để mẹ đừng thấy bố con mình gặp nhau. Bố lại chảy nước mắt. Chỉ mới nửa năm mà cà rốt đã bà cụ non như thế rồi. Bố hối hận quá. Trưa hôm ấy, đột nhiên bố nhìn thấy mẹ ở ngã tư đường. Mẹ đang đứng mặc cả để mua trái cây. Không nhìn thấy bố. Gương mặt mẹ trắng trẻo, ửng hồng dưới nắng. Chiếc áo màu tím và bờ vai quen thuộc làm lòng bố nhói đau. Lập tức bố chạy xe lên vỉa hè, vào sau một gốc cây âm thầm nhìn mẹ. Khi mẹ đi rồi, bố vẫn đứng lặng nhìn theo đốm màu tím nhỏ dần rồi khuất hẳn. Tự nhiên, bố mệt mỏi đến cực độ, móc trong túi chiếc điện thoại di động. Bố gọi về cơ quan, cáo ốm để xin nghỉ buổi chiều. Từ ngã tư gặp mẹ, bố đi lòng vòng mãi dưới nắng, rồi tấp vào một quán bia quen. Từng chai bố uống cạn. Người chủ quán đến kéo ghế ngồi chung. Sầu đời hả bạn, để tôi uống cùng. Không hiểu sao bố lại uống nhiều như vậy và nói nhiều nữa. Bố nói hết những ẩn ức trong lòng, rằng bố yêu mẹ lắm. Từ khi mẹ ly dị bố càng yêu mẹ hơn. Nhưng bố cũng oán mẹ nhiều bằng bố yêu mẹ, rằng sao mẹ sắt thép cứng lòng như thế, rằng tội nhân phạm tội trọng khi hối lỗi còn được ân xá, mà mẹ thì kiên quyết chặt đứt đường về của bố, rằng bố nhớ cà rốt biết bao, bố thèm ăn cơm của mẹ nấu biết bao. Tại sao mẹ có thể quên đi những ngày hạnh phúc của bố và mẹ? Tại sao mẹ chỉ nhớ tội lỗi của xấu xa của bố mà quên đi những kỷ niệm đẹp bố từng làm? Càng nói bố càng uống. Người chủ quán bỏ đi lúc nào bố cũng không biết. Đèn đường lên lúc nào bố cũng không hay. Bố quên luôn giờ đón củ hành. Mà bố đón làm sao được khi đã gục trên bàn ngủ thiếp thế kia. Hai người ngồi đối diện trong quán cà phê quen thuộc. Chỗ ngồi và chiếc bàn cũng quen thuộc. Anh hút thuốc liên tục. Chiếc gạt tàn dần đầy lên. Mấy lần chị suýt bảo anh ngưng hút, nhưng lại bặm môi im lặng. Bây giờ anh muốn làm gì thì cứ làm, chị chẳng quan tâm. Nhưng khi anh cất tiếng, sự căng thẳng của chị trùng dần. Rồi nước mắt chị rớt xuống. Anh bảo: Anh vẫn lén gặp cà rốt mỗi chiều ở trường. Anh nhớ con lắm. Nhớ mùi mồ hôi của nó. Nhớ những câu hỏi vặn vẹo khiến anh điên đầu trước kia. Anh cũng nhớ em. Mỗi đêm anh đều áp tai xuống gạch, lắng nghe tiếng động ở dưới nhà để tưởng tượng ra em đang làm gì, cà rốt đang làm gì. Có hôm anh ra cầu thang xoáy, áp tai vào gạch như một thằng ăn trộm, thèm nghe một tiếng em cười mà không được. Một lần anh đang ngồi như thế thì củ hành thức dậy. Nó mò ra cầu thang xoáy và thấy anh ở đó. Hai bố con anh đã ngồi ôm nhau ngồi rất lâu, chỉ để nói về em và cà rốt. Củ hành bảo: Con ghét ly dị, con nhớ mẹ và cà rốt, con muốn uống sữa mẹ pha. Bố ơi, bố đừng chơi trò ly dị nữa nhé. Đây là trò chơi hả em? Anh cũng ước nó chỉ là trò chơi để mình chấm dứt không chơi nữa. Trò chơi gì mà tàn nhẫn quá, làm khổ cả 4 người. Em muốn anh phải làm gì bây giờ để được em tha thứ? Sao em lại giao củ hành cho anh mà không giữ cả hai đứa với nhau? Phải chăng em muốn nhìn rõ tội lỗi của mình, rằng vì anh mà con cái phải mỗi đứa một nơi? Anh nhìn rõ lắm rồi em ơi, nhất là đêm hôm qua khi anh đứng nhìn hai đứa con mình ngủ trong giường. Em cho anh gửi củ hành lại nhé. Ngày mai anh thuê người tới đập cầu thang xoáy bên ngoài, mở lại lối cầu thang bên trong. Em không muốn thấy mặt anh nữa thì để anh đi, miễn em được thoải mái, miễn cà rốt và củ hành được sống bên nhau. Anh không đem theo một thứ gì cả, cũng không cần tiền. Khi hạnh phúc đã mất, tiền bạc tài sản cũng thành vô nghĩa. Vì thế hôm nay anh mời em ra đây chỉ để nói với em như thế mà thôi. Nước mắt chị chảy dài. Trên tất cả mọi điều, chị vẫn còn yêu anh lắm.
Anh là người đàn ông duy nhất mà chị yêu. Xa anh, chị không chỉ hành hạ anh mà còn hành hạ chính mình. Chị biết chuyện anh gặp cà rốt mỗi ngày, biết tất cả. Trẻ con ngủ mớ thường nói ra hết những gì chúng cất trong lòng. Nửa đêm, cà rốt ôm cổ mẹ mà tưởng là bố thủ thỉ. Mẹ sửa bếp điện mãi mà không được, cứ bị giật hoài bố ạ. Tội nghiệp mẹ nhỉ. Còn bố vá quần cho củ hành bị kim đâm vào tay phải không? Cũng tội nghiệp bố luôn. À, ngày mai khi bố đến, bố nhớ mua que kem cho con nhé. Con thèm ăn kem lắm nhưng mẹ chẳng mua. Rồi cà rốt lại nói, như nói với củ hành. Ngày mai chị bảo mẹ pha sữa rồi đổ vào chai đem đi cho củ hành nha. Hay chị giấu mẹ, đổ sữa của chị vào chai cũng được. Chị uống mãi chán lắm, còn củ hành thì lại thèm. Càng nghe, chị càng xót. Chui đầu vào gối, chị cắn răng khóc rưng rức. Chị cũng nhớ củ hành, nhớ anh đến điên dại. Đêm nằm chị cũng lắng nghe bước chân anh đi đi lại trên lầu. Thỉnh thoảng chị lại lục tủ, lấy chiếc áo của anh ấp trên mặt và khóc thầm. Nghe tiếng anh ho, lòng chị nhói buốt. Nhìn đôi mắt thâm quầng của chị, mẹ lắc đầu. Ghen thì có 5-7 đường ghen, nhưng mà ghen như mày, đày ải mình như mày, mẹ thấy mới có một. Nghe lời mẹ, tha lỗi cho chồng đi con. Tao nghe người ta bảo dạo này nó cũng sa sút tinh thần, sức khỏe tồi tệ lắm. Chị gắt. Mẹ cứ nói như đùa, đã ly dị rồi mà còn tha thứ nổi gì. Mẹ đừng làm con rối tung lên nữa. Mẹ dỗi. Vâng, tôi xin lỗi chị. Chuyện của chị tôi không có quyền xía vào. Nhưng tôi xót cho cháu tôi lắm. Chúng nó có lỗi gì mà phải xa bố xa mẹ, sống mỗi đứa một nơi chứ. Cứ ích kỷ, chỉ nghĩ đến mình thì đừng xin chúng nó ra. Ngày trước ấy à, tôi mà không tha thứ cho bố chị, giờ này không chừng chị sống với mẹ ghẻ chứ không phải là tôi đâu. Nghe mẹ nói mà chị lạnh cả người. Sao chị không nghĩ ra điều ấy nhỉ? Nếu người đàn bà kia trở thành mẹ ghẻ của Hành, chị biết làm thế nào? Chị không muốn điều ấy xảy ra. Không phải chị sợ bà mẹ ghẻ ấy không thương yêu của Hành. Cái chính là trong sâu thẳm tâm hồn, chị không muốn mất anh. Mắt chị càng quầng thâm hơn vì những đêm mất ngủ. Chị hối hận vì đã quyết liệt ly dị chồng. Anh lặng lẽ nhìn chị. Câu hỏi bật ra khiến anh cũng run rẩy cả người. Thế em có còn yêu anh không? Em thù ghét anh, ly dị anh, nhưng trong lòng em còn yêu thương anh chút nào không? Nếu còn, dù chỉ là sợi chỉ mỏng manh, anh cũng xin em cho anh một cơ hội để làm lại từ đầu. Anh ngàn lần cầu xin em. Nước mắt nhạt nhòa, nghẹn cứng trong lòng ngực. Chị cứ nức nở mãi. Thế rồi chị đặt bàn tay run rẩy của mình lên tay anh. Anh lặng người. Ở nhà trẻ chỉ còn cà rốt và củ hành chơi lò cò trên sân. Củ hành bảo, hôm nay bố lại quên đón em rồi. Cà rốt cười, thì về nhà với mẹ và chị càng sướng. Củ hành lại bảo, nhưng sao hôm nay mẹ cũng đón chị muộn thế? Cà rốt tròn xoe mắt, nhỉ. Hai đứa không chơi lò cò nữa, đứng nhí mũi vào ô mắt cáo. Vừa lúc đó, những ánh đèn loang loáng rọi vào. Củ hành reo, bố đến rồi. Cà rốt cũng reo, mẹ đến rồi. Bố và mẹ cùng dựng xe, bước nhanh đến chỗ hai đứa trẻ. Cà rốt giật tay Củ hành. Nhìn kìa, bố đã nắm tay mẹ. Củ hành cười toét miệng. Thì em đã bảo mà, chơi mãi trò ly dị chán lắm. Truyện ngắn Tha Thứ xin được phép dừng lại ở đây. Chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại mọi người vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.